Xin chào, chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Ngày 20 tháng 11, Ngày Nhà giáo Việt Nam đã sắp tới rồi. Ngày mà chúng ta sẽ tri ân, ghi nhớ công ơn của những người thầy, người cô đã và đang dạy dỗ, truyền đạt lại những kiến thức của nhân loại cho chúng ta, giúp cho chúng ta thông minh hơn và ngày càng phát triển hơn. Nói cách khác, việc não chúng ta to ra được có công rất lớn từ công sức dạy dỗ của các thầy cô giáo. Mà nói đến sự thông minh, mình sẽ dùng video thuộc chuyên mục Just for Fun lần này để mang đến cho các bạn top 10 Pokemon được cho là thông minh nhất thế giới Pokemon hiện nay. Đây là 10 cái tên mà bọn mình thấy là được nhiều cái trang mạng lẫn các khán giả lựa chọn là thông minh nhất, chứ không hẳn là chính thức hay được nhà sản xuất xác nhận đâu nhé. Đồng thời thì bọn mình tính đến cả một loài Pokemon chung luôn, chứ không xét từng cá thể. Nếu xét từng cá thể riêng biệt thì Melf của đội Hoa Tiễn chắc là thông minh nhất cái thế giới này rồi. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Ở vùng đất Kanto, Lapras được xem là một loài Pokemon rất thông minh khi có thể hiểu được lời nói và cảm xúc của con người. Loài Pokemon này còn được biết đến là có bản tính rất hiền lành, rất thích gần gũi với con người, thường xuyên giúp đỡ con người bằng cách cho họ ngồi lên chiếc mai rồi giúp họ vượt qua những vùng biển. Đáng nói nhất là Lapras sở hữu khả năng thay đổi hình dạng khi biến siêu to khổng lồ, gọi tắt là Gigantamax. Khi đó, chiếc mai của Lapras như thể là biến đổi thành một chiếc du thuyền và có thể chứa được 5.000 người trong đó để vượt biển. Mà đang đưa 5.000 người đó vượt biển thì hết năng lượng Gigantamax thì sao nhỉ? Tuy nhiên, cũng vì bản tính hiền lành và tin tưởng con người đó mà trong quá khứ, Lapras là một mục tiêu dễ dàng cho những kẻ đi săn Pokemon, khiến cho số lượng của loài Pokemon này bị giảm xuống trầm trọng và đứng trên bờ vực của sự tuyệt chủng. Nhưng may mắn là với những nỗ lực gần đây của những nhà bảo vệ Pokemon, số lượng của Lapras đã được khôi phục dần. Thậm chí là ở thời điểm hiện tại, số lượng Lapras có phần trở nên quá đông. Lapras là một loài ăn thịt, nên sự phát triển về số lượng như vậy của chúng sẽ gây ảnh hưởng đến môi trường sống của một số loài cá nhỏ. Nói chung, thì mình thấy mọi người nói Lapras là một trong những loài Pokemon thông minh nhất, cũng có phần hơi lấn cấn. Nếu Lapras thông minh thật sự, thì nên biết tự bảo vệ bản thân không rơi vô tình trạng mém tuyệt chủng chứ nhỉ? Nếu thông minh, thì Lapras nên nhận ra rằng không nên tin vào loài người. Giống như là Wally không nên tin vào các bạn viewer khi livestream vậy, toàn bị lừa thôi. Nên chắc là Lapras được con người xem là thông minh vì hiểu được con người và chịu nghe lời con người. Biết quy phục trước sinh vật mạnh mẽ nhất thế giới, vậy là thông minh quá rồi còn gì. Sau đây vẫn tiếp tục là một loài Pokemon được đánh giá là thông minh nhờ vào cách giao tiếp, đó là Beheeyem. Các Beheeyem giao tiếp với nhau thông qua các chi tiết như là đèn giao thông nhấp nháy trên hai bàn tay. Với mỗi tổ hợp đèn nhấp nháy khác nhau, loài Pokemon này sẽ truyền cho nhau những thông điệp với ý nghĩa hoàn toàn khác biệt. Có thể nói, số lượng tổ hợp tạo ra được từ những chiếc đèn trên hai bàn tay của Beheeyem có thể lên đến con số hàng triệu hoặc hàng tỷ, nên chắc chắn rằng Pokemon này phải sở hữu một bộ não khá lớn để có thể nhận biết và ghi nhớ được hết những tổ hợp nhấp nháy đó. Đến cả những nhà khoa học cũng đành chịu thua khi cố giải mã và ghi nhớ những tổ hợp giao tiếp của loài Beheeyem. Bên cạnh đó, Beheeyem còn có khả năng thao túng ký ức của những sinh vật sống khác. Pokemon này có thể xóa, sắp xếp, thậm chí là viết lại cả ký ức của mục tiêu. Người ta tin rằng phải cần có một mức độ trí tuệ rất cao thì Beheeyem mới có thể gây ảnh hưởng như vậy đến với ký ức của các sinh vật sống. Và đặc biệt nhất, nhìn thấy vẻ ngoài của Beheeyem, phần lớn mọi người sẽ liên tưởng đến những chiếc dĩa bay UFO của người ngoài hành tinh. Beheeyem còn bị tình nghi là liên quan đến những vụ mất tích bí ẩn của các Doppgu ở các trang trại. Vì vậy, người ta cũng nghi ngờ rằng loài Pokemon này đến từ ngoài trái đất và sở hữu trí tuệ vượt trội của những người ngoài hành tinh. Còn với bản thân mình, Beheeyem sở hữu một vầng trán rất cao nên chắc chắn là rất thông minh rồi. Các bạn có muốn biết cảm giác được bao quanh toàn bộ cơ thể bởi trí tuệ và kiến thức của nhân loại thì sẽ như thế nào không? Nếu muốn biết thì chúng ta hãy cùng đi hỏi Reuniclus nhé. Cơ thể thật của Reuniclus khá là nhỏ
nhưng lại được bao quanh bởi một thứ nhìn như là một loại chất lỏng đặc biệt. Tuy nhiên, thứ chất lỏng đó được hình thành bởi vô số các tế bào riêng biệt. Các tế bào đó liên kết với nhau bằng sức mạnh siêu linh cực lớn từ não bộ của Ryu Nicholas, từ đó tạo hình thành một loại chất lỏng, rồi tạo ra cơ thể và cánh tay to lớn cho Ryu Nicholas. Đáng nói là mỗi tế bào riêng biệt kia dường như đều có một bộ não riêng nên cũng có trí tuệ riêng. Tuy não của các tế bào đó chắc chắn sẽ chẳng to đâu, nhưng với một số lượng não lớn như vậy trong một cơ thể thì chắc chắn sinh vật đó không thể không thông minh được. Chưa kể là đầu của Ryu Nicholas nhìn cũng chẳng phải nhỏ, nên chắc não của Pokemon này cũng to lắm chứ chẳng vừa đâu. Tuy có sức mạnh siêu linh rất lớn, nhưng Ryu Nicholas thường sẽ sử dụng sức mạnh đó để điều khiển và di chuyển những tế bào kia. Từ đó, Pokemon này thường sử dụng hai cánh tay to lớn để cận chiến với đối thủ, và tất nhiên, rất nhiều cái tên đã ăn ngập hành với Ryu Nicholas. Nhưng cũng có phần an ủi cho những nạn nhân của Ryu Nicholas, khi tính ra thì nhận những cú đấm của Pokemon này chẳng khác gì nhận lấy những kiến thức, những trí tuệ của nhân loại vào người. Nó giống như câu nói vui khi chúng ta còn đi học là ăn nguyên quyển sách giáo khoa vô mặt. Con người ở thế giới Pokemon còn truyền tai nhau là nếu uống thứ chất lỏng bao quanh người Ryu Nicholas thì người đó sẽ được ban cho một trí tuệ siêu phàm. Nhưng sự thật thì chất lỏng đó cực kỳ độc hại, người uống vào quá nhiều có nguy cơ mất mạng ngay lập tức, giống như bị ngộ độc kiến thức vậy đó. Pokemon tiếp theo sẽ được bọn mình đề cập là Orbeetle. Nếu như Beheeyem đã xuất hiện trong danh sách này thì không có lý do gì để bỏ Orbeetle ra cả, vì Pokemon này còn nhìn giống một chiếc dĩa bay UFO hơn cả Beheeyem. Nếu như các bạn vẫn chưa nhìn thấy hình dạng căn bản của Orbeetle giống như UFO thì xin mời các bạn chiêm ngưỡng hình dạng Gigantamax của Pokemon mang song hệ bọ và siêu linh này. Vì vậy, dù chưa có thông báo chính thức, nhưng nếu trí tuệ của Orbeetle được đến từ một giống loài nào đó ngoài trái đất thì mình cũng sẽ chẳng bất ngờ. Nói về hình dạng căn bản của Pokemon này, bộ phận sau gáy rất to được che đậy bởi cánh của Orbeetle thực chất chính là bộ não của loài này. Với bộ não to như thế, Orbeetle cũng được biết là sở hữu sức mạnh siêu linh cũng rất khủng khiếp. Pokemon này không cần phải đập cánh để bay. Orbeetle bay bằng sức mạnh siêu linh, tự nhấc bổng mình lên, còn đôi cánh được Pokemon này dùng chủ yếu để che đi và bảo vệ cho bộ não. Còn để nói về hình dạng Gigantamax của Orbeetle thì thôi luôn. Nguyên cái thân hình dĩa bay này chính là bộ não đã biến siêu to khổng lồ của Gigantamax Orbeetle. Đồng nghĩa với đó, sức mạnh siêu linh của Orbeetle cũng trở nên cực kỳ lớn, khiến cho Gigantamax Orbeetle luôn phải trong tình trạng kiềm chế và thu hết sức mạnh của mình lại. Các nhà khoa học cho rằng, chỉ cần một chút sức mạnh nhỏ của Gigantamax Orbeetle lọt ra ngoài thôi, thì Orbeetle có thể kiểm soát tâm trí của mọi sinh vật sống trong một vùng rất rộng. Nói cách khác, việc kiểm soát tâm trí của cả trái đất đối với Gigantamax Orbeetle là rất easy, tại em không thích thôi. Không biết đến lúc này, các bạn đã nhận ra một điều trùng hợp giữa những Pokemon bọn mình đã đề cập chưa nhỉ? Đó là chúng đều có hệ siêu linh. Từ đó, hệ siêu linh có thể nói là hệ sở hữu trí tuệ vượt trội nhất trong tất cả các hệ. Vì vậy, chúng ta không thể thiếu Pokemon được xem là mạnh nhất của hệ này được, chính là Mewtwo. Mewtwo vốn là một Pokemon nhân tạo, được con người tạo ra từ DNA của Mew. Sinh ra bởi công nghệ và trí tuệ của con người, có thêm gen của Pokemon có tất cả các DNA của mọi Pokemon. Mewtwo chẳng khác gì một sự hòa quyện hoàn hảo giữa con người và tất cả Pokemon. Vì vậy, việc Mewtwo là một cái tên sở hữu trí tuệ siêu phàm thì chẳng thể nào bàn cãi. Minh chứng rõ nhất cho việc này là trong movie riêng của Mewtwo, Pokemon huyền thoại này đã một mình xây dựng lại và nâng cấp trung tâm nghiên cứu đã tạo ra Mewtwo. Thật ra thì cũng chính Mewtwo đã phá hủy nơi này, phải nói là một nước đi hơi cồng kềnh đến từ phía Mewtwo. Phòng nghiên cứu giờ đã trở thành một tòa lâu đài với thiết kế đủ để tốt nghiệp thủ khoa ở mọi trường đại học kiến trúc. Phía dưới thì có hẳn một cỗ máy nhân bản Pokemon hoàn chỉnh, hoàn hảo và vượt trội hơn nhiều so với cách mà các nhà khoa học đã tạo ra Mewtwo. Đó chắc chắn là những điều mà các thầy cô giáo mong muốn từ học sinh của mình. Thầy cô truyền đạt lại kiến thức cho học sinh tiếp thu, rồi từ đó phát triển kiến thức thêm sâu, thêm xa hơn nữa. Và học sinh, sinh viên Mewtwo đã làm rất tốt việc đó. Và cũng trong movie này, Mewtwo cũng cho thấy được khả năng kiểm soát tâm trí của con người khi dễ dàng điều khiển Itachoi. Không chỉ vậy, trong anime series, Mewtwo tiếp tục cho thấy khả năng xóa bỏ ký ức của con người luôn. Nói chung là Mewtwo có thể nhảy vào đầu con người và làm mọi thứ mà Pokemon này muốn. Nhưng rất tiếc, đến phút cuối thì Mewtwo vẫn bị nhân vật chính của chúng ta sử dụng thông não chi thuật và quyết định đi ở ẩn.
che giấu đi trí tuệ siêu phàm của Pokemon huyền thoại này. Não của mình thì không to lắm. Nếu không tin thì các bạn có thể xem những video livestream của mình thì sẽ biết. Vì vậy, theo trí nhớ hạn hẹp của mình thì ngoài Mewtwo có khả năng thu phục và ra lệnh cho các Pokemon khác như là một trainer thực thụ, thì chỉ có thêm mỗi Oranguru là Pokemon có thể làm được điều tương tự. Oranguru được cho là có trí tuệ tiệm cận và có thể là còn hơn cả trí tuệ của con người. Thậm chí, con người cổ đại còn thực sự nghĩ rằng loài Pokemon này là một loài người và gọi chúng là người rừng, nhưng không phải là Tarzan. Như đã nói, Oranguru có thể nhận thức và sử dụng được mọi công cụ và vật phẩm của con người. Ví dụ như quăng Pokeball để thu phục các Pokemon khác, rồi ra lệnh cho các Pokemon đó chiến đấu, như thể Oranguru là một trainer con người vậy. Pokemon này còn là Pokemon duy nhất có thể học được chiêu thức Instruct, một chiêu thức không khác gì một hình thức ra lệnh cho các Pokemon trên sân như một nhà lãnh đạo hay một chiến lược gia thực thụ. Mà thật ra thì nhìn Oranguru cũng khiến chúng ta liên tưởng đến Gia Cát Lượng, hay nhiều bạn sẽ biết đến cái tên thân thuộc hơn của ông là Khổng Minh. Gia Cát Lượng là một vị tướng, một nhà chỉ huy quân sự, một chính trị gia đại tài thời Tam Quốc. Ông nổi tiếng với hình tượng luôn cầm một chiếc quạt làm từ lông vũ trên tay, và hay thay, Oranguru cũng cầm quạt, nhưng quạt này có vẻ như là làm từ lá. Thôi thì có thể làm ra một chiếc quạt nhìn sang xịn mịn từ lá như vậy cũng chứng tỏ rằng Oranguru vô cùng thông minh. Trí tuệ và kiến thức của Oranguru được cho là đến với Pokemon này thông qua việc thiền định. Loài Oranguru dành rất nhiều thời gian để ngồi thiền trên những cành cây cao yên tĩnh. Lúc đó thì những dòng kiến thức, sự tinh hoa của đất trời, của nhân loại sẽ cứ thế tràn về với Oranguru. Và cũng vì biết được địa vị của mình ở đâu, nên Oranguru có phần hơi kiêu ngạo và không nghe lời trainer của mình. Chắc khi bị trainer ra lệnh, Oranguru sẽ nghĩ là khi nào thông minh hơn tôi đi thì hẳn ra lệnh cho tôi nhé. Đối trọng của Oranguru về trí tuệ chính là Slowking. Hai loài Pokemon này được biết là thường tìm đến nhau để đấu trí, dù chưa rõ là chúng thi đấu trí tuệ với nhau kiểu gì. Một người trên núi, một kẻ dưới biển, lâu lâu nổi hứng thi đấu với nhau. Vậy chắc là thi xem ai tìm được voi chín ngà, gà chín cựa, ngựa chín hồng mao trước rồi. Nếu nhìn vào khuôn mặt ngáo ngơ của Slowpoke, dạng tiến hóa trước của Slowking, thì thật, mình chẳng dám nghĩ dòng họ loài Pokemon này sẽ có ngày được xếp vào một trong những loài Pokemon thông minh nhất đâu. Nhưng đúng là hoàn cảnh đưa đẩy, thời tới cản không kịp. Khi một con Shellder cắn vào đầu của một con Slowpoke, Shellder sẽ tiết ra một thứ chất độc tiêm vào đầu của Slowpoke, giúp não bộ của Pokemon này phát triển mạnh mẽ, trở nên thông minh hơn và còn sở hữu sức mạnh siêu linh phi thường. Không chỉ có sức mạnh của não bộ được nâng cấp, sức mạnh thể chất của Slowpoke cũng được tăng cường, giúp Pokemon này có thể đứng thẳng lên, nhìn như là một Pokemon hoàn toàn khác. Vì vậy, người ta xem như Slowpoke đã tiến hóa thành Slowking. Shellder càng tiết ra nhiều chất độc vào não của vật chủ, thì Slowking đó càng trở nên thông minh hơn. Thậm chí thì các nhà khoa học còn biết được rằng cứ mỗi khi Slowking ngáp, điều này kích thích cho Shellder tiết ra nhiều chất độc hơn, nên tính ra thì Pokemon này sẽ lại trở nên thông minh hơn sau mỗi lần ngáp. Chẳng bù cho mình, cứ mỗi lần ngáp lại muốn bỏ học đi ngủ, mà vậy thì lại dốt thêm chứ sao mà thông minh hơn được. Sự thông thái và trí thông minh của Slowking cũng được thể hiện khá rõ ràng trong movie của Lugia, khi Pokemon này thậm chí còn học được cả tiếng người. Xin nhắc lại là Slowking học tiếng người chứ không phải giao tiếp bằng thần giao cách cảm đâu nhé. Giống như Melf của đội hỏa tiễn cũng học thành công tiếng người vậy đó, nên mình mới nói là Melf của Team Rocket chắc là cá thể Pokemon thông minh nhất rồi, vì còn chẳng cần con Shellder nào cắn. Nhưng đó cũng là điểm yếu của Slowking. Chỉ cần Shellder quyết định đường ai nấy đi với Slowking thì Slowking sẽ ngay lập tức trở lại thành Slowpoke ngáo ngơ liền. Dù trường hợp này rất hiếm khi xảy ra, nhưng không phải là không có. Vậy nên Slowking nên biết thân biết phận, giữ chặt cái nón bảo hiểm trên đầu của mình đi nhé. Siêu máy tính của thế giới Pokemon chính là biệt danh của Metagross. Metagross có thể nói là sự kết hợp lại của 4 Beldum, nên Pokemon này sở hữu đến 4 bộ não. Mà mỗi bộ não của Beldum cũng đã được xem là một bộ não siêu việt, có trí tuệ ngang ngửa với một chiếc siêu máy tính hiện đại. Vậy nên, sở hữu đến 4 bộ não siêu phàm như thế giúp cho Metagross có thể giải quyết thành công tất cả những phép tính khó nhất mà con người có thể nghĩ ra. Chưa dừng lại ở đó, khi Metagross tiến hóa Mega, Pokemon này còn liên kết thêm với một Metang và 2 Beldum nữa. Nói thẳng ra là tăng gấp đôi số bộ não siêu việt mà một Metagross bình thường sở hữu. 8 bộ não,
8 chiếc siêu máy tính tân tiến nhất nằm trong người của một Pokemon. Chơi về ai chơi lại. Vì vậy mà Mega Metagross được xem như là một cỗ máy chiến đấu bất khả chiến bại, có thể phân tích mọi đối thủ và đánh gục con mồi chỉ trong một nốt nhạc. Ngay cả khi không thể đánh bại được đối phương, sự hoạt động và tính toán liên tục của 8 bộ não đó có thể trở nên quá tải, dẫn đến quá nhiệt và Mega Metagross sẽ phát nổ cực lớn. Lúc đó thì đối thủ của Pokemon này chắc cũng không còn lành lặn đâu. Metagross như kiểu, giờ mày có thua tao không? Mày không thua thì đánh nhau hồi nữa tao nổ bom liều chết mày cũng chẳng thắng nổi đâu. Ok, bạn chơi khôn về ai chơi lại, bạn là nhất rồi. Gặp mình thì mình sẽ tranh thủ gắn cho Mega Metagross mấy cái quạt tản nhiệt cho nó không bị overheat là xong. Theo một số bài báo mình đọc được thì chỉ số IQ cao nhất của một con người từng đạt được là khoảng 300 điểm. Và con số đó chẳng thấm vào đâu với chỉ số IQ của Alakazam cả. Cụ thể, các nhà khoa học đã nghiên cứu được rằng chỉ số IQ của Alakazam đạt con số 5.000, gấp khoảng 16 lần chỉ số IQ cao nhất của con người. Và tất nhiên, con số thì không biết nói dối. Alakazam có thể ghi nhớ mọi thứ, mọi sự kiện, mọi khoảnh khắc mà Pokemon này trải qua từ khi được nở ra từ trứng, từ khi chỉ là một Abra nhỏ bé cho đến khi là Kadabra, rồi sau này là Alakazam. Rồi sau này nữa, khi mà Alakazam có thể tiến hóa Mega, não bộ của Pokemon này lại càng phát triển hơn. Dường như mọi nguồn sống của Mega Alakazam đều đã chuyển đến để nuôi dưỡng bộ não của Pokemon này, khiến cho các bộ phận khác như tay chân trở nên ốm yếu hơn. Nhưng thay vào đó, ngoài việc trở nên thông minh hơn, sức mạnh siêu linh của Mega Alakazam cũng phát triển vượt bậc. Pokemon này giờ đã được bao quanh bởi nguồn sức mạnh siêu linh thuần túy, chẳng cần động tay động chân, phả nhẹ một hơi siêu linh vào đối thủ là cũng đủ khiến đối phương lên bảng. Thậm chí, chẳng cần phải có Time Stone như Dr. Strange, Mega Alakazam cũng có thể nhìn thấu toàn bộ quá khứ và tương lai của một người chỉ sau một cái liếc mắt. Nói tóm lại thì cái con số IQ 5k kia là quá đủ để nói lên sự thông minh và trí tuệ siêu phàm của loài Alakazam này rồi. Alakazam gần như có thể được xem là Pokemon có trí tuệ khủng khiếp nhất trong thế giới Pokemon hiện nay rồi, nhưng có lẽ vẫn sẽ phải chịu đứng dưới một cái tên, đó là UC, đứa con chính chủ của Arceus, Pokemon huyền thoại được đấng tối cao tạo ra để đại diện cho tri thức của nhân loại. Nói UC đại diện cho tri thức thì cũng chưa đúng lắm, có khi chính Pokemon huyền thoại nhỏ bé này đã tạo ra khái niệm về tri thức, kiến thức và trí tuệ, rồi sau đó đưa chúng vào cuộc sống của con người và Pokemon. Nói cách khác, UC chính là cội nguồn của những sự phát triển về mọi mặt mà thế giới Pokemon ngày nay đang có. Sức mạnh của UC cũng rất lớn và có thể thoát ra qua đôi mắt của Pokemon này. Vì vậy mà UC luôn phải nhắm mắt để kiềm chế sức mạnh của bản thân. Chỉ cần sức mạnh của UC thoát ra ngoài, cả một nền văn minh có thể bị xóa sổ và chìm vào quên lãng. Đó cũng là lý do vì sao UC luôn phải ẩn mình dưới đáy hồ Arcuti thuộc vùng đất Sinnoh để bản thân cũng như là sức mạnh khủng khiếp đó không rơi vào tay của kẻ xấu. Điều đó khiến cho chúng ta chưa lần nào được chứng kiến trí thông minh và trí tuệ thực sự của UC. Nhưng như đã nói, là cái tên tạo ra những khái niệm, những kiến thức của nhân loại, UC chắc chắn phải là Pokemon thông minh và sở hữu trí tuệ siêu phàm nhất thế giới Pokemon hiện nay. Và đó là top 10 Pokemon thông minh nhất và có trí tuệ siêu việt nhất trong thế giới Pokemon ở thời điểm hiện tại. Các bạn có cảm nhận và suy nghĩ như thế nào về 10 cái tên mà mình vừa đề cập? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Hãy để lại cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé. Là một video thuộc chuyên mục Just for Fun nên hy vọng các bạn đã có những phút giây thư giãn với video này. Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone.